Trên thế giới chúng ta có rất nhiều con kênh đào nổi tiếng. Kênh đào Suez giúp tàu thuyền tránh phải vòng qua châu Phi. Kênh đào Panama giúp tàu từ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương tiết kiệm hàng nghìn km. Nhưng ít ai biết rằng ngay sát Việt Nam, Trung Quốc cũng đang xây dựng một con kênh đào được xem là dự án đường thủy lớn nhất của nước này trong nhiều thập kỷ. Đó là kênh đào Bình Lục đã được nhắc đến trong một số video. Kênh đào Bình Lục chính thức được khởi công vào tháng 8 năm 2022 với quy mô rất lớn. Dự án huy động hàng chục nghìn công nhân, hàng nghìn thiết bị thi công và phải xây dựng nhiều âu tàu khổng lồ để vượt qua chênh lệch mực nước nội địa giữa Quảng Tây và Vịnh Bắc Bộ. Từ lúc khởi công đến khi hoàn thành, thời gian dự kiến khoảng 5 năm, khá nhanh nếu so với nhiều dự án kênh đào lớn trên thế giới. Và theo kế hoạch hiện nay thì kênh đào hoàn thành và bắt đầu giai đoạn chạy thử trong nửa cuối của năm 2026 khi các hệ thống điều hướng âu tàu và đội tàu chuyên dụng được đưa vào kiểm tra vận hành. Đây được xem là một trong những dự án hạ tầng có ý nghĩa chiến lược nhất của Trung Quốc tại khu vực phía Nam trong nhiều thập kỷ. Về quy mô của kênh đào Bình Lục, kênh đào này dài 134 km, vốn đầu tư gần 10 tỷ đô. Quy đổi sang tiền Việt hiện nay thì con số lên đến khoảng 250.000 tỷ đồng. Đó là số tiền đủ để xây dựng hàng chục tuyến cao tốc lớn hoặc hàng trăm cây cầu có quy mô trung bình. Và điều khiến dự án này trở nên đặc biệt không phải vì nó quá dài, bởi vì trên thế giới có nhiều kênh đào còn dài hơn. Điều đáng chú ý là vị trí địa lý của nó và số tiền 10 tỷ đô. Trung Quốc sẵn sàng chi hẳn 10 tỷ đô để xây một con kênh nối đến gần Việt Nam. Kênh đào Bình Lục thì nằm ở Quảng Tây, khu vực chỉ cách Việt Nam vài trăm km và giáp với một số địa phương của Việt Nam. Quảng Tây nằm ở phía nam của Trung Quốc, giáp với Vân Nam ở phía Tây, Quý Châu ở phía Bắc, Hồ Nam ở phía Đông Bắc và Quảng Đông ở phía Đông Nam. Quảng Tây cũng có đường biên giới với Việt Nam ở phía Tây Nam, giáp các tỉnh cũ đó là Tuyên Quang, Cao Bằng, Lạng Sơn và Quảng Ninh của Việt Nam. Bây giờ sau khi sáp nhập đơn vị hành chính thì không biết là giáp những cái tỉnh nào, các bạn có thể để lại ý kiến giúp mình dưới phần bình luận. Ngoài ra, tất nhiên Quảng Tây giáp với Vịnh Bắc Bộ ở phía Nam. Quảng Tây là một tỉnh miền núi của Trung Quốc, mà đúng hơn thì phải gọi một cách đầy đủ đó là khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây. Với đường bờ biển nằm bên Vịnh Bắc Bộ thì các hải cảng chính của Quảng Tây đó là Bắc Hải, Khâm Châu và Phòng Thành Cảng. Có lẽ những cái tên như là Khâm Châu là Phòng Thành Cảng rất quen thuộc với nhiều người Việt Nam, những người đọc lịch sử. Kênh đào Bình Lục ở Quảng Tây sẽ nối hệ thống sông nội địa của Trung Quốc với Vịnh Bắc Bộ. Nói một cách dễ hiểu, đây giống như việc Trung Quốc đang tự mở cho mình một cánh cửa mới để đi thẳng ra biển. Nhưng tại sao Trung Quốc phải đào hẳn một con kênh tốn gần 10 tỷ đô la Mỹ? Chúng ta biết rằng Trung Quốc có đường bờ biển rất dài, nhiều địa phương của họ có biển. Đường bờ biển của Trung Quốc thì dài hơn 14.000 km và các cảng biển của họ nằm trong nhóm lớn nhất trên thế giới, thiếu gì cảng đâu. Vậy tại sao phải tiêu tốn cả chục tỷ đô để đào thêm một con kênh làm cái gì? Thì câu trả lời nằm ở vấn đề địa lý. Khi nhắc đến kinh tế Trung Quốc, nhiều người thường nghĩ đến Thượng Hải, Quảng Châu, Thâm Quyến, Hồng Kông. Đây đều là những đô thị ven biển. Nhưng ở phía Tây Nam của Trung Quốc, tức là cái khu vực Quảng Tây mà giáp với Việt Nam ấy, thì đấy lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Các tỉnh như là Quảng Tây, Quý Châu, Vân Nam hay một phần Tứ Xuyên có dân số hàng trăm triệu người nhưng lại nằm khá xa các cảng biển lớn và thuận lợi. Ví dụ, một doanh nghiệp ở một địa phương như là Nam Ninh muốn xuất khẩu hàng hóa, đôi khi phải vận chuyển hàng hóa lòng vòng qua nhiều hệ thống sông ngòi hoặc đưa bằng đường bộ đến các cảng xa hơn. Chi phí vận chuyển vì thế tăng lên rất nhanh. Hiện nay thì chi phí vận chuyển của Trung Quốc ước tính chiếm khoảng 14% GDP, gồm cả vận chuyển và hậu cần. Trong khi ở Mỹ chỉ khoảng 8% và nhiều nền kinh tế phát triển dao động quanh mức 7 đến 9%. Đối với nền kinh tế có quy mô lớn thứ hai trên thế giới như Trung Quốc, chỉ cần giảm được cái trọng số phần trăm kia thôi, ví dụ bây giờ từ nhiều phần trăm cho còn 1% chẳng hạn, thì cũng tương đương với việc tiết kiệm được hàng trăm tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Đó là lý do Trung Quốc sẵn sàng bỏ ra khoảng 10 tỷ đô để đào thêm một con kênh. Nếu dự án hoạt động hiệu quả trong vài chục năm, số tiền tiết kiệm được chắc chắn sẽ lớn hơn rất nhiều so với vốn đầu tư ban đầu. Và điều thú vị nhất của kênh đào Bình Lục không chỉ là việc nó xuất hiện trên bản đồ mà là hướng đi của nó. Nó không hướng về phía Nhật Bản, nó không hướng về phía thuận lợi để sau đó đi sang Mỹ. Nó cũng chẳng hướng về cái chỗ nào mà sau đó đi sang châu Âu, mà nó hướng thẳng xuống Đông Nam Á, rất gần Việt Nam. Điều này phản ánh cái sự thay đổi tích cực trong cái chiến lược kinh tế của Trung Quốc. Trong nhiều năm, ASEAN, tổ chức của các nước Đông Nam Á, đã trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc. Tổng kim ngạch thương mại giữa hai bên đã vượt 900 tỷ đô la Mỹ mỗi năm và vẫn tiếp tục tăng. Riêng Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong tổ chức ASEAN. Có những năm, kim ngạch hai chiều giữa Việt Nam và Trung Quốc vượt mốc 200 tỷ đô. Con số này lớn hơn tổng thương mại giữa Trung Quốc với rất nhiều quốc gia phát triển khác trên thế giới. Bởi vậy nên khi xây dựng một tuyến đường thủy hướng ra Vịnh Bắc Bộ,
Trung Quốc không chỉ nghĩ tới thị trường nội địa mà họ đang nghĩ đến thị trường quốc tế, và trong đó có cả Việt Nam. Khi kênh đào hoàn thành, hàng hóa từ Quảng Tây, từ Quý Châu, từ Vân Nam có thể đi ra biển nhanh hơn nhiều trước đây. Những cái container hàng điện tử, máy móc, thiết bị công nghiệp hay vật liệu xây dựng sẽ được đưa đến Việt Nam, Thái Lan, Malaysia, Indonesia với chi phí thấp hơn. Đó chính là cái lợi thế mà Trung Quốc đang theo đuổi. Và Việt Nam nằm ở vị trí đặc biệt trong câu chuyện này. ASEAN là một khối lớn rồi, và trong tất cả các quốc gia ASEAN, Việt Nam là nước nằm gần nhất với khu vực Quảng Tây. Nói cách khác thì Việt Nam chính là người hàng xóm sát vách của con kênh đào này. Điều này mang đến cả cơ hội lẫn thách thức. Trước tiên chúng ta hãy nói về điểm tích cực, đó là cơ hội. Khi giao thương giữa Quảng Tây và Đông Nam Á tăng mạnh, các cửa khẩu Việt Nam sẽ trở nên nhộn nhịp hơn. Ở trên đường bằng chúng ta có Lạng Sơn, Quảng Ninh, Cao Bằng, Lào Cai, rồi là hàng hóa vận chuyển rất nhiều. Nông sản Việt Nam sẽ có cơ hội tiếp cận sâu hơn vào thị trường Tây Nam Trung Quốc. Bây giờ mà bổ sung thêm cái tuyến kênh đào này thì Trung Quốc họ vận chuyển cũng nhanh hơn và ta tiếp cận họ cũng dễ hơn. Hiện nay, khu vực Tây Nam Trung Quốc có dân số hơn 200 triệu người. Con số này lớn gấp đôi dân số của Việt Nam, và đó là một thị trường khổng lồ. Một khi giao thông thuận lợi, nhu cầu nhập khẩu hoa quả, thủy sản, thực phẩm, nguyên liệu từ Việt Nam sẽ tăng lên. Nói cách khác, kênh đào này tuy nằm trên lãnh thổ Trung Quốc nhưng tác động kinh tế của nó chắc chắn sẽ lan sang Việt Nam. Cụ thể thì lan sang đến chỗ nào của Việt Nam được hưởng lợi nhiều nhất? Thì một trong những địa phương có thể cảm nhận rõ nhất tác động của kênh đào Bình Lục chính là Hải Phòng, và bên cạnh đó là Quảng Ninh. Vì cái cửa của con kênh đào này ở phía biển chính là Vịnh Bắc Bộ, và ở đó nằm rất gần đó chính là Việt Nam của chúng ta. Điều này đồng nghĩa khoảng cách hàng hải giữa khu vực Quảng Tây với các cảng biển của miền Bắc nước ta sẽ trở nên gần gũi hơn bao giờ hết. Khi lượng hàng hóa qua lại tăng lên, nhu cầu về kho bãi, dịch vụ vận chuyển, sửa chữa tàu biển, cung ứng nhiên liệu, bảo hiểm hàng hải hay đơn giản như việc trung chuyển container cũng tăng theo. Đây là cơ hội mà Hải Phòng và Quảng Ninh có thể tận dụng. Đặc biệt, Hải Phòng hiện sở hữu cụm cảng nước sâu Lạch Huyện, nơi có thể tiếp nhận những tàu container lớn bậc nhất trên thế giới. Trong khi đó, Quảng Ninh không chỉ có cảng biển mà còn có hệ thống cao tốc kết nối rất mạnh với Hà Nội, Hải Phòng và khu vực biên giới Trung Quốc. Nếu mà ví kênh đào Bình Lục giống như một tuyến đường cao tốc mới mở ra biển cho Quảng Tây, thì Hải Phòng và Quảng Ninh giống như hai trạm dịch vụ lớn nằm ngay bên cạnh tuyến đường này. Hàng hóa càng nhiều thì cơ hội kinh doanh cho các công ty của Việt Nam, các công ty về dịch vụ hậu cần, cảng biển ngày càng lớn. Tuy nhiên, cơ hội sẽ đi kèm với áp lực cạnh tranh. Khi mà chi phí vận chuyển của mấy cái công ty Trung Quốc giảm xuống, hàng hóa Trung Quốc cũng sẽ có khả năng thâm nhập vào thị trường nước ta nhanh và rẻ hơn. Ví dụ, một container hàng hóa trước đây phải đi đường vòng, mất rất nhiều thời gian và chi phí, nay có thể ra biển trực tiếp qua kênh đào Bình Lục. Chỉ cần tiết kiệm vài trăm đô cho mỗi container thì những cái nhà sản xuất Trung Quốc đã có thêm lợi thế đáng kể về giá bán. Điều này rất là quan trọng đấy, đặc biệt với những mặt hàng có biên lợi nhuận thấp như là vật liệu xây dựng, đồ gia dụng, máy móc hay là hàng tiêu dùng. Vì vậy, đối với Việt Nam, kênh đào Bình Lục nó vừa là cơ hội và vừa là một thách thức đối với chúng ta. Hải Phòng và Quảng Ninh có thể hưởng lợi từ dòng chảy thương mại mới, nhưng đồng thời các doanh nghiệp Việt Nam cũng sẽ phải đối mặt với sức ép cạnh tranh lớn hơn từ hàng hóa Trung Quốc. Nói cách khác, con kênh này không chỉ mở thêm đường ra biển cho Quảng Tây, mà mở ra một cuộc đua mới về hậu cần, sản xuất, thương mại ngay tại khu vực Vịnh Bắc Bộ trong những năm tới. Thế mới thấy, thực ra cái câu chuyện về kênh đào Bình Lục nó còn lớn hơn, nó dài hơn 134 km, bản thân chiều dài của kênh này rất là nhiều. Trong suốt 2 thập kỷ qua, Trung Quốc liên tục đầu tư vào hạ tầng. Họ đã xây dựng hàng chục nghìn km đường sắt cao tốc, họ xây những cảng biển lớn nhất thế giới, họ xây các sân bay khổng lồ, họ cải tạo hệ thống sông ngòi và bây giờ là kênh đào Bình Lục. Mục tiêu cuối cùng rất đơn giản, làm cho hàng hóa di chuyển nhanh hơn, rẻ hơn và hiệu quả hơn. Trong nền kinh tế hiện đại, tốc độ vận chuyển gần như quan trọng không kém chất lượng sản phẩm. Một chiếc điện thoại chẳng hạn bây giờ giá 500 đô và một chiếc điện thoại giá cũng 500 đô là như nhau. Nhưng nếu một chiếc tới tay khách hàng sau 3 ngày, còn chiếc kia mất 10 ngày thì lợi thế cạnh tranh sẽ hoàn toàn khác. Trung Quốc họ hiểu cái điều này và họ đang dùng hạ tầng để tạo ra lợi thế lớn. Tổng kết lại thì kênh đào Bình Lục sát Việt Nam không phải là một mối đe dọa, nó cũng chẳng phải là một phép màu để giúp Việt Nam tự nhiên có thể giàu lên nhanh chóng. Nó đơn giản là một thay đổi trong kinh tế giữa Trung Quốc, Việt Nam và ASEAN. Người hưởng lợi nhiều nhất sẽ là người chuẩn bị tốt nhất. Việt Nam hiện có nhiều lợi thế mà không phải quốc gia nào cũng có. Chúng ta sở hữu đường bờ biển dài hơn 3.200 km. Chúng ta nằm ngay trên tuyến hàng hải nhộn nhịp bậc nhất trên thế giới. Chúng ta có những cảng nước sâu. Chúng ta đang thu hút rất mạnh dòng vốn đầu tư sản xuất từ khắp nơi trên thế giới. Và nếu tiếp tục đầu tư vào đường sắt, cảng biển, vận chuyển và kết nối cửa khẩu, Việt Nam hoàn toàn có thể biến sự xuất hiện của kênh đào Bình Lục trở thành một cơ hội tăng trưởng của chính chúng ta. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.
Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.